Tử vi phong thủy tháng 3 cần lưu ý điều gì? Tài lộc ở đâu? Hôm nay Quảng Tòng lại tiếp tục chia sẻ về cái yếu tố thiên thời của cái tử vi và phong thủy trong cái tháng 3 âm lịch năm Ất Tỵ 2025. Trước tiên thì Quảng Tòng muốn nhắc anh chị em chúng ta cần phải lưu ý những ngày, ví dụ như ngày mùng 8, 18, 28 là ngày vía mẹ Dương Trì Địa Mẫu, ngày mùng 10 là vía thần tài, thì những ngày này chúng ta có thể cầu tài lộc. Ngày mùng 9, 19, 29 là cầu mẹ Quán Thế Âm Bồ Tát để cứu khổ cứu nạn. Ngày mùng 8 thì cúng sao La Hầu, ngày 18 thì cúng sao Kế Đô, ngày 15 thì cúng sao Thái Bạch, ngày 19 thì cúng sao Thổ Tú. Ngày 11 thì chúng ta sẽ cúng Tam Tai đối với tuổi Hợi Mão Mùi. Và ngày mùng 1, ngày 15 thì chúng ta cúng trời Phật thần thánh, tổ tiên ông bà giúp đỡ con cháu. Đó là những cái ngày quan trọng trong một tháng mà tháng nào Quảng Tòng cũng sẽ nhắc lại. Để không mất nhiều thời gian của anh chị, sau đây Quảng Tòng sẽ đi vào trong cái yếu tố về phong thủy. Về phong thủy tháng 3 âm lịch này thì cái ngôi sao Cửu Tử là ngôi sao về hỷ khánh tài lộc, nó lại bay về trong trung cung. Trung cung tức là ngay chính giữa, cái vị trí chính giữa của ngôi nhà, cái cung ở giữa ngôi nhà. Và cái ngôi sao Ngũ Hoàng Đại Sát thì bay về trong cái hướng Bắc. Cho nên để kích tài lộc trong cái tháng 3 âm lịch này thì chúng ta sẽ sử dụng những cái bông hồng màu đỏ, những cái vật phẩm màu đỏ, những cái vật phẩm cầu tài màu đỏ, hoặc là chính cái bông hoa hồng màu đỏ chúng ta đặt vào trong cái vị trí chính giữa của ngôi nhà, thì chúng ta sẽ kích hoạt những cái điều tốt đẹp, may mắn, kích hoạt những cái vùng khí tốt đẹp ngay chính giữa ngôi nhà, để cho những cái khí tốt, những cái hỷ khánh, những cái điều may mắn ở trong cái về yếu tố thiên thời nó sẽ lan tỏa ra khắp ngôi nhà, nó sẽ làm cho chúng ta vượng tài. Anh chị em lưu ý ha, ngay vị trí trung cung chính giữa ngôi nhà, đó là để chúng ta kích tài lộc. Tiếp theo thì ngôi sao Ngũ Hoàng bay về phía Bắc của ngôi nhà hoặc văn phòng. Cho nên ở hướng Bắc chúng ta nên treo 6 cái đồng tiền, 6 cái đồng xu, hoặc là chúng ta giữ yên cái vị trí phía Bắc này trong cái tháng 3 âm lịch để chúng ta hóa giải cái sát khí. Cái ngôi sao Ngũ Hoàng rất là xấu. Đặc biệt những ngôi nhà nào mà có mở cổng, mở cửa ở hướng Bắc thì chúng ta lưu ý cần treo 6 cái đồng tiền này để chúng ta hóa giải cái ngôi sao Ngũ Hoàng. Anh chị em cần phải lưu ý điều này ha. Đó là về cái yếu tố phong thủy mà Quảng Tòng chỉ chia sẻ nhanh về 2 ngôi sao thôi. Thật sự ra có tới 9 ngôi sao, nhưng Quảng Tòng chỉ nhấn mạnh vào trong 2 ngôi sao Cửu Tử để chúng ta kích tài lộc, và ngôi sao Ngũ Hoàng Đại Sát chúng ta hóa giải sát khí. Đó là cái yếu tố về phong thủy để chúng ta kích tài và hóa sát trong cái tháng 3 âm lịch. Tiếp theo là về yếu tố tử vi. Yếu tố tử vi thì tháng 3 âm lịch này, tuổi nào chịu ảnh hưởng nặng nề nhất? Thì tháng 3 âm lịch là tháng Thìn, tháng Canh Thìn, cho nên tuổi Thìn là chịu ảnh hưởng nặng nề nhất, là chịu ảnh hưởng 100% những cái ngôi sao trong cái cung Thìn này. Và tuổi Tuất thì bị đối xung với cái cung Thìn, với tuổi Thìn. Tuất thì xung với Thìn, cho nên tuổi Tuất sẽ chịu ảnh hưởng tới 150% hoặc 200%. Rồi tuổi Thân, tuổi Tý, tuổi Thìn, tuổi Dậu, như vậy là Thân, Tý và Dậu sẽ chịu ảnh hưởng 80%. Còn lại những tuổi khác như tuổi Sửu, tuổi Dần, tuổi Mão, tuổi Tỵ, tuổi Ngọ, tuổi Hợi thì chịu ảnh hưởng khoảng 60%. Đây là về cái yếu tố thiên thời anh chị em ha. Còn lại nó chiếu vào trong cái bản mệnh của mình, rồi chúng ta ứng dụng cái phong thủy hồi nãy nữa để chúng ta có thể giúp cho cái cuộc sống của mình nó ngày càng tốt đẹp hơn. Để không mất nhiều thời gian thì trong cái tháng 3 âm lịch này, nổi bật lên là chúng ta sẽ đứng ở cái ngôi trực phù. Trực phù là một cái thế mà trong công việc thì chúng ta thường bị chèn ép, bị thua thiệt người ta. Thì trực phù thì nó sẽ đi chung với bộ ba là Thiếu Âm, Long Đức, trực phù. Để hóa giải được cái ngôi sao trực phù này thì chúng ta sẽ ứng dụng cái ngôi sao Long Đức, là chúng ta làm thật nhiều việc thiện lành
để hóa giải cái ngôi sao trực phù bị thua thiệt này. Thì về yếu tố mà chúng ta bị thua thiệt, bị chèn ép thì chúng ta cần phải bình tĩnh, chúng ta phải kỹ càng thì chúng ta sẽ đỡ được cái phần bị thua thiệt. Tuy nhiên thì Quảng Tầm cũng nhắc lại là chúng ta ứng dụng ngôi sao Long Đức, chúng ta đặc biệt là làm những cái việc thiện lành, giúp đỡ mọi người xung quanh, giúp đỡ gia đình thì nó sẽ hóa giải được cái sự bị thua thiệt này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ gặp cái vấn đề về cái ngôi sao Kình Dương. Ngôi sao Kình Dương là một ngôi sao phá hoại trong công việc cũng như trong cuộc sống, cho nên cũng là một cái lời khuyên dành cho anh chị em chúng ta cần phải bình tĩnh. Về tài lộc thì chúng ta sẽ chịu ảnh hưởng của cái ngôi sao Đại Hao, là chúng ta bị hao tổn về tài lộc rất là nặng trong cái tháng 3 âm lịch này. Cho nên anh chị em chúng ta cần phải đặc biệt lưu ý trong mọi việc chúng ta nên kỹ càng. Về vấn đề tài lộc thì nổi lên là có cái ngôi sao Hỏa Tú và Cô Thần. Như vậy là chúng ta cần phải biết tiết kiệm trong mọi việc trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta chi tiêu, chúng ta sử dụng những cái khoản chi nó hợp lý thì trong công việc, trong cuộc sống nó sẽ giúp cho chúng ta thăng bằng được cái dòng tài chính của mình. Đó là về cái công việc và về cái tài lộc. Như vậy thì về tài lộc thì chúng ta cũng nên kích tài lộc, chúng ta nên nhờ phong thủy, lợi dụng cái yếu tố phong thủy kia. Về yếu tố sức khỏe thì cái cung Thìn năm 2025 này là canh Thìn. Như vậy thì chúng ta cần phải canh thì là bệnh ở gân và cơ, Thìn thì là bệnh ở vai và bàn chân. Như vậy chúng ta cần phải lưu ý là những cái vị trí như gân, cơ, vai và bàn chân. Đó là những cái yếu tố về tử vi. Và Quảng Tầm cũng muốn chia sẻ thêm thì tử vi thì trong cái tháng 3 âm lịch này chúng ta được cái ngôi sao Thiên Quang nè, Thiên Khôi, Thiên Việt, Thiên Phúc là những ngôi sao về yếu tố về dương quý nhân, giúp đỡ mình trong công việc, trong cuộc sống. Và cũng là âm quý nhân là những cái bậc bề trên, tổ tiên của huyền thất tổ, ông bà giúp đỡ cho mình, nâng đỡ mình trong cuộc sống. Cho nên Quảng Tầm cũng khuyên anh chị em chúng ta lưu ý những ngày mùng 1, 15, mùng 8, 18, 28, mùng 9, 19, 29. Chúng ta nên nhớ đến các bậc bề trên, tổ tiên của huyền thất tổ, cầu cúng tu tập thì sẽ hóa giải được những cái điều khó khăn trong cuộc sống. Đó là cái yếu tố thiên thời trong cái tháng 3 âm lịch này mà tuổi Thìn, tuổi Tuất là bị chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Tiếp đó là tuổi Thân và tuổi Tý, rồi sau nữa mới là những cái tuổi còn lại. Đó là về cái yếu tố thiên thời. Chúng ta quay lại, chúng ta vận dụng cái yếu tố phong thủy mà Quảng Tầm đã chia sẻ và chúng ta căn cứ vào trong cái nhân mệnh của bản thân mình. Chúng ta đối nhân xử thế như thế nào, chúng ta tu tập như thế nào, tạo phước đức như thế nào thì sẽ hóa giải được những cái điều không tốt trong cuộc sống. Quảng Tầm chúc cho anh chị em chúng ta có một cái tháng 3 âm lịch thật may mắn, hạnh phúc, thu hút được nhiều tài lộc và nhớ bấm đăng ký để ủng hộ Quảng Tầm.